chính. Như vậy thì trong mỗi trên tăng như thế này, thì khi mà chúng ta thấy những cái ngày xanh như vậy á, thì chúng ta tốt nhất là không nên vào các bạn. Những cái chỗ này, những cái đoạn này xanh xanh nè, chúng ta vào thì cái khả năng đu đỉnh rất là cao. Đây. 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 Ok, hello anh em đã quay lại kênh của mình ha. Rồi hôm nay thì mình cũng vẫn là lặp lại cái phương pháp hai đường IMA của mình thôi. Tuy nhiên thì mình cũng có một số cái lưu ý với các bạn khi dùng hai đường IMA. Đó là có những cái tiếp chúng ta quan sát thị trường lâu, chúng ta sẽ thấy được là có một vài cái khi nào điểm vào lệnh sắp bắt đầu, có nghĩa là cái dấu hiệu của các bạn, cái dấu hiệu mà sắp có điểm vào lệnh đó các bạn. Như các bạn thấy ở đây là trong một cái xu hướng tăng như thế này, khi mà giá đường chính cao hơn đường 21 thì chúng ta nói đây là một xu hướng tăng. Vì vậy thì chúng ta sẽ tìm một cái điểm mua vào. Vậy thì điểm mua vào chúng ta tiềm năng ở những điểm nào? Như mình đã nói những video trước, đó là chúng ta sẽ mua ở những cái điểm mà quanh đường IMA 21, có nghĩa là khi giá về đường 21 chúng ta sẽ tìm điểm mua. Nhưng đối với những cái trường hợp giá đi quất mạnh thì chúng ta vẫn có thể vào lệnh ở đường chính ha. Đường chính như các bạn thấy, đường chính giá luôn bám sát về đường chính của khung ngày, và hầu như là trong vòng một tuần thì nó sẽ hay quay về cái khung ngày ha, hay về cái đường chính. Như vậy thì trong mỗi trên tăng như thế này, thì khi mà chúng ta thấy những cái ngày xanh như vậy á, thì chúng ta tốt nhất là không nên vào các bạn. Những cái chỗ này, những cái đoạn này xanh xanh nè, chúng ta vào thì cái khả năng đu đỉnh rất là cao. Đây. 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 Nên là khi mà giá chúng ta thấy là nó ví dụ như là cái ngày trước đó là một cây nến đỏ như thế này, và giá đã về gần nó đường chính của khung ngày rồi, thì chúng ta sẽ chuyển sang một tâm thế là chúng ta nghĩ là có thể ngày mai hoặc ngày mốt có thể sẽ có điểm mua vào, thì chúng ta sẽ canh những cái khung nhỏ hơn, ví dụ như khung H4 và khung H1. Chúng ta sẽ tìm cái điểm vào lệnh khi mà có dấu hiệu ha. Ví dụ như ở đây là rồi, chúng ta thấy là đường chính và là cắt đường 21 ở khung ngày, ở khung H4 rồi. Vậy thì chúng ta đã có thể một lệnh buy ở đây luôn ha. Sau đó ở đây chúng ta ăn 2R ở đây, nói ví dụ như vậy. Có thể chúng ta sẽ ăn được 1R thôi, đúng không? Nhưng mà chúng ta biết được là giá nó sẽ có khả năng nó đảo chiều ở những cái vùng như thế này. Đây. Rồi, tuy nhiên mình luôn luôn ý với các bạn đó là khi mà giá về những cái đường chính như thế này, thì cái việc mà chúng ta ăn được 2R khi có tín hiệu thì khá là thấp, nó không có cao các bạn. Ăn 1R chúng ta có thể ăn được, nhưng cái đoạn này chúng ta không biết chắc chắn được nè, nó có thể đảo, nó có thể là tăng tiếp tục hay không. Nếu chúng ta dùng tín hiệu H1 thì đương nhiên nó sẽ nhanh hơn, sớm hơn, chúng ta sẽ vào lệnh sớm hơn ở những cái chỗ này. Nói dụ như cái chỗ này, nếu chúng ta tìm một cái dấu hiệu vào lệnh ở khu H1, chúng ta thấy là ngày hôm trước là đóng nến đỏ và giá đang về gần đường chính của khung ngày rồi, thì đây là mình gọi đây là một cái vùng hỗ trợ động của theo phương pháp hai đường IMA. Như vậy thì đến ngày hôm nay, ví dụ như vậy, chúng ta thấy được là H1 nó đang sẽ có lên ha, và chúng ta sẽ đợi khi mà H1 nó cắt qua có sự giao cắt của đường chính và đường 21. Đây, như đây, ví dụ như ở đây thì chúng ta có thể vào lệnh ở chỗ này. Nếu chúng ta hết rủi ro cao, chúng ta muốn ăn nhiều, chúng ta có thể stop loss ở điểm thấp thôi, và chúng ta vẫn có thể ăn được. Đây các bạn thấy không? Chúng ta ăn được 2R hấp hơn ha. May mặc dù mình đặt stop loss rất là ngắn rồi, nhưng mà nó vẫn không cho mình một cái điểm vào tốt. Đấy.
Bởi vì sao mình luôn lưu ý với các bạn là khi chúng ta trade á, thì khi giá về càng sâu, lực giảm càng mạnh, có nghĩa là nó giảm về đường 21 á, thì cái sự bật lên nó càng cao và chúng ta sẽ dễ TP 2R hơn là chúng ta chơi ở khi mà ở đường chính ha. Đường chính như thế này á, thì chúng ta đặt sẽ rất là rủi ro, bởi vì chúng ta không có biết được á, là giá nó có còn đi xuống nữa hay không, có thể đi xuống nữa thì sao, nó đi xuống như thế này thì sao, đúng không, ta không có biết được. Vì vậy thì vẫn luôn tuân thủ nguyên tắc là đợi khung H4 hoặc khung H1 nó cho chúng ta một cái tín hiệu đảo chiều thì chúng ta mới vào lệnh được. Đó là một những cái mình lưu ý với các bạn. Chúng ta không thể vào điểm sớm mà đặt một cái lệnh limit như vậy được, đặt hẳn lệnh limit chờ luôn, như vậy thì gọi là bắt giao rơi, nó một cái phương pháp gọi là khá là nguy hiểm với các bạn. Vì vậy thì tốt nhất là chúng ta khi mà thấy cái ngày hôm trước á, trong một xu hướng tăng nha, thấy ngày hôm trước nó còn cái nến đỏ và giá đã về gần đến đường chính hoặc đường 21 rồi, thì chúng ta sẽ nghĩ là ở trong ngày hôm nay hoặc ngày hôm sau hoặc trong tuần này giá có thể sẽ có một cái một cái đảo chiều để tiếp tục tăng lên. Chúng ta sẽ tìm một cái điểm mua ở đâu đó những khu vực này để chúng ta lướt theo con sóng lớn của khung ngày. Nếu mình sở tiếp nhanh thì sao, chúng ta thì các bạn thấy là nếu mà chúng ta gồng lệnh chúng ta vẫn ăn được, đúng không? Khi mà thấy khung này đó, chúng ta nhìn thấy khó rồi ha. Mình quay lại cái chỗ này rồi, nó giả sử nếu chỗ này chúng ta thấy được là nó đã đi lên rồi và giá về, đúng không, và mình thấy là khung H4 nó đã xác nhận là một cái dấu hiệu tăng rồi, chúng ta sẽ mua chỗ này. Dấu hiệu tăng chúng ta sẽ mua ở đây, đây ta chỉ có khung ngày lên cho nhanh. Các bạn nói mình chơi mẫu cũng được, thì nói chung là tùy các bạn thôi, tin không tin tùy các bạn thôi. Thì chúng ta sẽ có một cái lệnh là trong vòng 2 tuần nữa ha, gồng cũng khá là lâu các bạn, bởi vì các bạn thấy là chúng ta stop loss rất là dài. Vì vậy là để tối ưu thì tốt nhất cũng không tốt nhất nữa các bạn, cũng không có gì là tốt nhất hết. Mình stop loss ngắn thì nó sẽ có thể nó xuyên suốt đây và nó hên mình xong rồi nó lại đi lên. Vì vậy là để có được một cái điểm vào đẹp thì không có điểm vào đẹp, chúng ta luôn có một cái kiểu gọi là risk reward. Và chúng ta thấy là nếu chúng ta đánh cái bip mà 50 bip 40 bip nó an toàn với chúng ta thì chúng ta sẽ chơi thôi. Chứ còn mà nếu mà nói mà để đánh được một cái phương pháp chuẩn 100% mà đánh chính xác thì khó lắm các bạn. Đấy, rồi mình lấy cho các bạn ví dụ khác ha. Các bạn thấy đây, trong một chen tăng trên giảm thôi, trên tăng thôi ha, trong một chen tăng thôi, thì khi mà có khung mà nó giá là không, các bạn thấy là ở khung đỏ ngày trước nó đỏ nè, hay ngày xanh nó tăng lên nhẹ, đúng không? Nhưng mà không có chắc chắn thì chúng ta phải về nó đâu đó ở về cái khi mà giá đóng ở ngày đỏ nó đóng ở gần cái đường 21 rồi chúng ta mới xác nhận tiếp. Các bạn thấy ở chỗ này nó đóng xuống M21 nhưng mà lại đóng một lần nữa. Vì vậy thì cái rủi ro ở đây là nó cũng rất là nguy hiểm, chứ không có đơn giản là nghĩ là về chính rồi thôi các bạn ha. Cái đoạn này mình sẽ khảo sát thử cái đoạn này ở khung tuần coi sẽ nó đang như thế nào. Nếu chúng ta nhìn ở khung tuần thì đang là một trên giảm, nó chưa có hình thành một cái xu hướng tăng. Tuy nhiên thì nếu mà nhìn khung tuần thì lớn quá thì chúng ta có thể là cân nhắc thôi. Nhìn khung ngày cũng được các bạn, chứ nhìn khung tuần rồi lại mất thời gian chúng ta rất là nhiều. Chúng ta có thể set trend ở khung ngày và khung H4 H1 là để vào lệnh được rồi, chứ còn để mà xác định cả một khung tuần như vậy thì để vào lệnh thì rất là lâu và ta cộng lệnh rất là nhiều. Rồi, nhưng một cái ví dụ khác ha. Rồi chúng ta thấy ở đây là xu hướng của khung ngày đã có một cái dấu hiệu giảm rồi thì khi mà có những cái nến xanh như thế này thì chúng ta suy nghĩ sẽ có những ngày sau sẽ vào chuẩn bị vào lệnh ha. Nhưng chúng ta thấy đây ngày đỏ là hiểu là không vào lệnh, nhưng có ngày xanh ở đây, nó có một cái ngày xanh ở đây, sau đó là một cái ngày xanh nữa. Vậy thì ngày xanh này nó bị từ chối ở những vùng 21 và đường chính, sau đó là giảm rồi, đúng không? Đây. Đây, chúng ta nhìn thấy cái khung H4 nó có giá nó rắc xuống như vậy ha, thì chúng ta tùy thôi, nếu chúng ta H Vibo xuống đây đánh nửa cái nến này cũng được,
Còn không ta đánh thẳng đây luôn thì chúng ta stop loss cũng là 4-50 pip thôi. 40 pip là bị hit ha, thì ta hiểu vào kênh đến này, ví dụ như vậy ta vẫn có thể ăn được 2R rồi. Đây thì đây là những cái lưu ý của mình đó với các bạn, là khi các bạn chơi, các bạn nhìn đóng đến khung ngày á, chúng ta thấy là chúng ta thuận theo cái xu hướng của khung ngày, và chúng ta thấy có một cây nến đỏ, có vài cây nến đỏ trước đó rồi, thì chúng ta có thể canh tìm điểm vào mua lên ha. Như chỗ cái chỗ này ha, đỏ nè, đỏ thì một cây ở gần đường chính, sau đó lại là nó có đảo chiều rồi như đây ha. Cái chỗ này chúng ta có hơi vào lệnh được rồi, chúng ta có những cái cặp nhắn chìm như chỗ này, đặt là giá ở đây được đánh lên, chúng ta cũng đã có 3 chàng lính ở đây, và đường chính vẫn còn cao hơn đường 21 rồi, thứ đó đang là 45 pip, thì ta vẫn ăn được 2R trong vòng 2 đến 3 ngày ha. Như vậy thì đây là một những cái lưu ý của mình khi các bạn trade ở khung H4 H1, và chúng ta dựa theo cái xu hướng của khung ngày, chúng ta vẫn có thể tìm điểm vào lệnh để biết trước là hôm nay hoặc ngày mai có thể chúng ta sẽ có điểm vào lệnh ha. Ok, xin chào các bạn, thì hẹn các bạn ở những video sau.